Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay cho các bạn. Thì bắt đầu từ những cái video này trở đi thì mình sẽ cho các bạn xem thêm về những cái review của những cái bạn mà đã được bình luận nhé. Đó, đây là review của cái bàn tay của bạn này nha. Thường trước khi mà lên một cái video thường là mình sẽ trả bài luận cho các bạn trước. Các bạn sẽ chụp tay theo cái sự hướng dẫn của mình sẽ trả cho các bạn các bài luận bằng cái văn bản trước ha. Đây là một cái bài luận văn bản nha, về tướng tay cũng như là cả cuộc đời từ quá khứ, hiện tại và đến tương lai như thế nào nha. Đó. Thường nó sẽ rất là dài nên đôi lúc làm nó sẽ mất thời gian ha. Thường là bên mình xếp lịch nó hơi là đông. Đó. Đây. Và thường là tất cả các bạn đều sẽ là review đúng về tất cả những cái gì mà trong quá khứ, hiện tại xảy ra. Còn tương lai thì phải nghiệm nữa thì mới biết được ha. Và sau khi mình trả bài luận xong thì các bạn có câu hỏi gì nữa thì các bạn cứ hỏi. Và mình xin nhắc lại luôn là thường là chỉ tay thì thường 6 tháng đến 1 năm thì sẽ thay đổi, trừ phi là những cái chỉ tay thiên định thôi. Nên là nếu như mà sau khi bạn nào mà xem bài luận của mình xong mà muốn xem lại nữa thì cũng ít nhất cũng phải 6 tháng đến 1 năm. Mình coi lại, nếu mà mình xác nhận là chỉ tay có thay đổi thì mình mới nhận luận lại nha. Còn thường là mình sẽ không có nhận luận lại, tại vì mình luận rất là khá kỹ ở trong bài luận rồi. Đó. Như hôm nay mình sẽ lên video của cái bạn này nha. Đó. Bạn này bạn rất là quan tâm đến cái vấn đề xuất ngoại đi xa nha. Đó. Thì trước khi mà nói về đến cái vấn đề xuất ngoại mà đi xa của bạn ấy thì mình sẽ xét về cái tướng tay của bạn này trước để biết về một số cái tính cách của bạn này. Thì bạn này có lòng bàn tay hình oval ha. Ai có hay xem các bài luận của mình thì biết rồi đó. Đây. Thì thể hiện bạn là người giàu tình cảm, thích nghệ thuật, thích có nhiều bạn bè, thích tiệc tùng và gặp gỡ mọi người. Thân thiện, một người đáng tin cậy khi ai đó cần một chỗ dựa về tinh thần. Nhược điểm là bạn dễ chán nản với mọi thứ xung quanh. Đầu các ngón tay hình bầu dục. Đây. Đó, chủ về sức sống, lòng tiến thủ, tính độc lập, sáng tạo. Ngón tay cái to. Đây, ngón tay cái của bạn này khá là to ha. Này, to trội hơn so với các ngón khác này. Nó cũng gần đạt được đến cái mức tiêu chuẩn nha. Đó. Thì ngón tay cái to là người có nghị lực, sống có lý trí. Tuy nhiên cái ngón cái này như mình nói là nó chỉ mới gần đạt thôi, chứ nó chưa có được đạt lắm. Nhưng mà đối với tay của phụ nữ như vậy là đã là rất là tốt rồi. Đó. Thì cái ngón cái mà nó chưa đạt đủ tiêu chuẩn thì đôi khi cái ý chí thiếu yếu này, thiếu nhẫn nại, đôi khi thì nó còn thêm cái sự tiêu cực, không lạc quan và dễ xử sự theo cảm tính. Ngón trỏ hơi nghiêng. Đây, ngón trỏ của nó hơi nghiêng ha. Đó. Thì thể hiện cái lập trường nó chưa có được vững vàng, dễ bị lung lay. Ngón trỏ dài đủ tiêu chuẩn. Đây, bạn này. Đó. Thì chủ bạn có cái năng lực chỉ huy, lãnh đạo khá là tốt. Đầu ngón trỏ hơi cong thì bạn cũng khá là tâm linh. Ngón trỏ và ngón giữa gần như dài bằng nhau. Đây. Ha. Thì đối với những người này thì người ta sẽ có những cái quan niệm về quan niệm độc tôn ấy, ẩn chứa nhiều cái dục vọng kín đáo nhưng mà người ta không có bộc lộ nội tâm, nên đôi khi khiến mọi người có cảm giác khó hiểu. Ngón áp út ngắn. Ngón áp út thì nó chưa đạt được cái độ dài mà tiêu chuẩn ha, nên nó là ngắn. Thì thể hiện bạn có cái tầm nhìn hơi hạn hẹp, thiếu khả năng mà nắm bắt cơ hội cho bản thân mình. Ngón út ngắn hơn tiêu chuẩn. Đây. Nó cũng gần như là đây là dài đến cái đốt
thứ nhất của ngón áp út rồi, nhưng mà nó còn thiếu một chút xíu nữa. Thì thể hiện bạn sống chan hòa, tốt bụng nhưng hiếm khi tham gia các hoạt động bên ngoài tập thể. Nên đối với những người mới quen thì họ nghĩ bạn khá là dè dặt và khó gần. Bạn đặt kỳ vọng rất cao vào những cái người bạn tin tưởng, nhưng khi không đáp ứng được thì bạn sẽ không giấu nổi cái sự thất vọng của mình. Bạn biết cách quan tâm, chăm sóc người khác, trung thực nhưng đôi khi bướng bỉnh, nhiều lúc cực kỳ cứng đầu, không phân biệt đúng sai. Trong tình yêu thì bạn nồng nàn, sôi nổi, sẵn lòng làm mọi việc vì người mình thương. Ngón út chưa đến cái đốt thứ nhất của ngón áp út thì bạn phải chú ý thêm về các mối quan hệ. Xã giao bạn bè dễ bị thua thiệt ha. Đây bạn có cái khe hở ngay chỗ này nữa nha. Đó, chơi với bạn bè thì mình sẽ dễ bị thua thiệt đó. Gò hỏa tinh cao, đây thì dễ nóng nảy, mà bạn này có gò mộc tinh cao nữa thì sẽ dễ bị tự ái nha. Đó. Thì mình sẽ xem trước về cho bạn ấy về cái vấn đề mà định cư và đi nước ngoài nha. Đây. Trong bài luận thì mình đã cố tình mình không nói rồi, tại vì mình thấy là nó khá là mờ, nhưng mà bạn ấy vẫn có cái đường thiên di thì mình biết thế nào bạn ấy cũng hỏi thôi. Đây, bạn ấy có cái đường thiên di này ha. Ai mà coi đây mình nhiều thì biết ha. Nhưng mà cái đường thiên di ở đây nó khá là mờ. Ở đây bạn này muốn đi mấy lần luôn nữa chứ không phải một lần nhé. Mình vẽ nó nhỏ lại. Đây. Bạn này muốn đi mấy lần rồi, nhưng mà có rất là nhiều những cái sự cản trở này. Ngoài ra ở đây này, cái trên cái đường đi xa của bạn ấy bị cản trở. Xong rồi đó là bị còn rẽ nhánh này. Đó, điều này nó không có tốt nha. Này, đã bị cái sự cản trở ngay đây này. Đây, đã có sự cản trở rồi, nhưng mà bạn này vẫn rất là muốn đi. Thì mình có khuyên với bạn ấy rồi, nghĩa là cái việc mà bạn ấy muốn đi xa này thì thật sự là mình thấy nó chưa có được tốt. Thứ nhất là cái đường thiên di nó mờ. Đường thiên di mà nó mờ thì khả năng là bạn sẽ phải chờ khá là lâu. Khi nào cái đường thiên di này nó rõ nét ra thì bạn mới đi nó mới thuận lợi được. Đây, chưa kể là ở đây cái đường đi xa của bạn nó lại bị đứt nữa này. Bạn này vẫn có cơ hội để đi nhá. Đó, nhưng mà thứ nhất là cái đường đi xa là nó bị đứt này. Nó chưa có được liền mạch. Cái tiếp theo là những cái đường thiên di này là nó mờ. Và cái thứ ba là cái đường đi xa ở bên này này. Đó, bên cái gò nguyệt đâm qua nó bị hai đường cản trở. Và cuối đường nó còn rẽ nhánh nữa, là thể hiện có những cái điều không may ha, nếu mà mình đi xa. Đó, nên ở đây mình xin nhắc lại một lần nữa là bạn hãy cố gắng suy nghĩ trước khi mà quyết định. Nhiều khi cái sự cản trở mà bạn cho rằng đó là cái khó khăn bạn không đi được, nhưng nhiều khi chính những cái đấy nó đang giúp bạn, nó đang bảo vệ bạn đó ha, chứ không phải là tất cả mọi sự cản trở đều là không có tốt đâu. Đó. Thì nói về vấn đề đi xa xuất ngoại thì mình sẽ nói luôn về cái vấn đề mà sự nghiệp cũng như cái tài lộc của bạn này. Thì ở đây bạn có cái đường trí đạo và cái đường sinh đạo nó tách nhau. Đây. Đây là đường sinh đạo của bạn ấy này. Các bạn thấy có vấn đề này, có thấy cái gì không? Đấy. Để mình vẽ thành cái màu khác cho các bạn dễ nhìn nha. Đến đây này, nó đang thành một cái đường khác. Bạn thấy không? Đó. Nó bị đứt cái chỗ này nha. Đó, nhưng mà nó vẫn nối lại. Đây là một cái đường để mình cho cái đường này nó màu vàng đi. Đây là cái đường đó. Đây là cái đường trí đạo của bạn ấy. Đây, thì có cái đường chỉ nhỏ xéo lên đây này. Bạn ấy có những cái đường chỉ nhỏ mà nó xéo lên cái đường trí đạo đây này.
Đó. Thì thể hiện là bạn khá là dễ thích ứng và tự kiềm chế cái bản thân của mình khá là tốt. Kết thúc đường chí đạo rẽ nhánh cho thấy cái sự bất ổn ở trong tâm thái và tư tưởng giai đoạn này ha. Đó. Tuy nhiên thì khá là nhạy bén nhưng thường lo lắng và cân nhắc nên hay do dự không quyết, đôi khi sẽ làm lỡ mất cái cơ hội của bản thân mình. Bạn có cái đường định mệnh và đường công danh may mắn đều xuất phát từ đường sinh đạo. Đây, để mình đây là cái đường công danh của bạn ấy này. Bạn thấy nó đi thẳng một lèo không? Bên đây. Tại mình vẽ nó hơi xấu nha, nhưng mà cái đường này của bạn ấy nó đi thẳng ở đây. Xong rồi đến cái giai đoạn này thì nó hơi tách ra. Nó đi đến đây ha. Về hậu vận ấy bạn ấy đây có rất là nhiều những cái công việc phụ, thu nhập phụ đi vào. Đấy, để mình vẽ cho xong cái đường của bạn ấy nhá. Còn đây là cái đường công danh của bạn ấy. Bạn ấy có được cái đường công danh từ rất là sớm nha. Đấy. Đây. Còn cái này là đường tiền tài của bạn đấy này. Bạn có thấy cái đường tiền tài của bạn ấy. Nó chạy phải nói rất là đã luôn đó. Một lèo, một mạch lên luôn. Bạn này không phải lo lắng gì về vấn đề thu nhập cả. Mình vẽ hơi khó vẽ ha. Đó. Đây là ngoài ra bạn ấy còn có thêm rất là nhiều những cái nguồn thu nhập phụ này. Đó. Có khả năng đây là có khả năng này bạn ấy cũng đang bị thất thoát tiền ra ngoài này. Mà cái này nó thất thoát chạy ra cái gò bên cạnh này, thể hiện có những vấn đề thất thoát, khả năng là về những cái vấn đề mà đi xa của bạn ấy đó. Ha, thất thoát về những cái vấn đề đi xa. Này, nó đẩy ra ngoài khá là nhiều. Đó. Nó phải chạy lên tới thẳng tới gò trên đây mới tốt nha. Còn nó chạy ra ngoài khá là nhiều thì đang ám chỉ những cái sự thất thoát hao tài á. Đó. Mình vẽ xong hết một lần rồi mình nói luôn cho nó dễ nha. Đó. Thì đây bạn có cái đường định mệnh, đường công danh và đường may mắn đều xuất phát sát từ đường sinh đạo. Thì cho thấy cái sự nghiệp và cái công việc của bạn ấy đang làm đều có liên quan đến công việc gia đình hoặc được sự giúp đỡ từ trong gia đình. Công việc chính của bạn thì bắt đầu từ những cái năm 26, 27 tuổi đây. Rồi, và bạn sẽ làm đến khoảng chừng 39, 40. Sau đó sẽ có sự thay đổi về công việc hoặc là về vị trí chức vụ ha. Tầm ở cái giai đoạn thay đổi này tầm 39 đến 40 này. Đó. Nên nếu như mà bạn mà có khả năng mà đi xuất ngoại á, thì khoảng chừng là sẽ đi ở trong cái giai đoạn này nha. Tại vì cái giai đoạn này thì này, cái đường định mệnh, cái đường công việc của bạn nó có cái sự thay đổi này. Đó. Từ cái năm 40 tuổi thì bạn sẽ có cái công việc làm đến 54, 55. Sau đó sẽ có sự thay đổi và có thêm khoảng từ 2 cho đến 3 cái công việc khác ha. Đây là những cái nguồn thu nhập phụ của bạn ấy, ngoài cái độ tuổi mà 40 trở ra. Thì cái gò mộc tinh của bạn khá là đầy, đóng vân ô vuông ở đây. Này.
Gò thủy tinh thì có cái hình vân tam giác. Ở cái hình này thì các bạn sẽ không nhìn thấy rõ đâu. Lát nữa mình sẽ chuyển qua cái hình kia, các bạn sẽ xem cái vân hình tam giác ở trên cái gò thủy tinh này. Đây, bức hình này thì sẽ nhìn rõ cái đường vân tam giác ở trên gò thủy tinh hơn nhá. Đây, chính là cái đường vân tam giác của bạn ấy này. Đó. Gò mộc tinh mà đóng vân ô vuông mà còn đầy đặn nữa thì thể hiện bạn sẽ có khả năng làm chủ hoặc là có địa vị trong công việc. Gò thủy tinh có vân tam giác thì thể hiện có năng khiếu ngoại giao, buôn bán ha. Chưa kể là cái gốc của cái ngón út này nó khá là to nữa này. Đó, bạn này mà kinh doanh buôn bán thì rất là thuận. Đó, và ở đây cái đường thương mại của bạn ấy rất là rõ ràng là cái đường thủy tinh nó chạy thẳng lên cái gò thủy tinh luôn. Đó. Nên nếu như bạn kinh doanh buôn bán thì bạn sẽ rất là thuận lợi, cửa tiền vào khá là nhiều. Ở đây bạn sẽ có những cái thành công và kiếm được tiền từ khá sớm vào những cái năm 21, 22, 25, 26, 28, 29, 54 và 55. Đây ha. Đó. Dựa vào cái sự nỗ lực bạn cũng có được những cái thành công nhất định được mọi người công nhận từ khá sớm ha. Tuy nhiên còn một số những cái sự hao tài vào các năm 32, 36, 38, 40, 42, 48, 55, 60. Nên bạn chú ý không hùn hạp làm ăn hay cho vay mượn vào các năm này. Và ở đây bạn cũng có hai cái hình dấu X ở trên minh đường này ha. Đó. Thì thể hiện đấy, ở trong cuộc đời của bạn đấy sẽ rất là dễ có hai cái sự thất bại, mất mát chủ về vật chất. Mà cái dấu X này thì nó chia 50-50, thì chủ ví dụ như là 100 triệu mà bạn bỏ ra thì bạn sẽ mất 50 triệu, tùy phụ thuộc vào cái vật chất mà bạn đã bỏ ra hoặc là đầu tư. Ngoài ra dấu X còn nói về đến cái vấn đề khá là tâm linh, trực giác nhạy bén. Trong cuộc đời người có dấu X thì sẽ có từ 1 đến 2 lần thập tử nhất sinh nhưng vẫn qua khỏi. Tầm 29-30 thì bạn đã có nhà và nhà này nó sinh ra tài lộc cho bạn. Đây, khả năng là bạn mở cơ sở tại nhà hoặc là làm cái gì đấy, nhưng mà cái nhà này nó sinh ra cái nguồn tài lộc khá là lớn cho bạn này luôn. Đó. Tầm 48 thì ở đây bạn sẽ có cái nhà nữa, nhưng mà cái nhà này nó nhỏ hơn ha. Đây. Nhưng mà cái tài lộc thì cái nhà này nó không bằng cái nhà trước đó. Sau đó cũng sẽ có thêm đây. Thay đổi thêm khoảng chừng 2 cái nhà nữa này. Hoặc là cái cơ sở nha. Đây. Thì nó sẽ tùy vào cái độ tuổi mà ở trên cái đường vận mệnh này. Nếu mà cái giai đoạn này phải ngoài 50 rồi nha. 50 rồi. Hai cái cơ sở bên trên này này. Đấy. Với lại ở đây này, tay này là bạn này dễ được thừa hưởng về lộc đất đai á. Đây. Đây. Cái vân chữ điền này ở ngay đây nó sắp đóng lại rồi này. Đấy. Nó sắp hình thành cái vân chữ điền này. Ngoài ra ở đây mình còn thấy bạn cũng có cái sự đầu tư, đầu cơ nữa nha. Có nghĩa là tích lũy tài sản á. Đây này. Trên tay cũng đã hiện đất rồi này. Đây này. Cái này bạn ấy giang thẳng tay ra là ngay chỗ đây nó sẽ có cái vân chữ điền nữa nha. Trên tay này hiện tại thì mình đã thấy thể hiện khoảng chừng 2 đến 3 lô đất rồi nha. Đó.
Với lại các gò của bạn ấy rất là cao nên bạn ấy kinh doanh rất là thuận. Về cái vấn đề tình duyên và hôn nhân của bạn ấy, để mình xóa hết đi cho các bạn dễ xem. Rồi, thì ở đây bạn có cái đường tâm đạo bắt đầu như cái hình đuôi phượng đây ha. Thì mọi người cũng biết rồi ha. Đấy, thì thể hiện bạn có cái duyên được nhiều người yêu thích, cảm mến. Ngoài ra còn thể hiện giống như mình có cái duyên mà đi đường á, giống như là mình đi ra ngoài á, thì mình hay được người ta cảm mến, người ta giúp đỡ vậy đấy. Sau đó đường tâm đạo thì như cái hình dây xích đến tầm khoảng chừng 20 tuổi đây. Cái đoạn này nha. Đây để mình đây bạn cũng thấy này, như cái hình dây xích này. Đó. Đây cái đoạn này đã. Thì chủ tâm tư tình cảm nó không ổn định, khó thỏa mãn, dễ thay đổi và xúc động. Từ 20 đến 30 là các nhánh hướng xuống, thể hiện mặt trái ở trong tình cảm, đôi khi mâu thuẫn và có khuynh hướng kìm nén. Đây, bắt đầu đây là bắt đầu cái nhánh hướng xuống này. Đấy, thể hiện mặt trái ở trong tình cảm á. Đó. Từ 36 đến 30 tuổi đổ đi thì bạn bắt đầu tập trung cho cái công việc của bạn khá là nhiều đây. Đó. Liên tiếp luôn. Tính khí thì thất thường, nóng giận vô cỡ, mãi đến 48, 49 đổ đi thì bạn mới dần ổn định trở lại. Trong các giai đoạn 14, 20, từ 14 đến 20, 32, 36, 37, 38, 40, 42, 44, 46 là các giai đoạn dễ xảy ra các vấn đề trục trặc về tình cảm cũng như là sóng gió ở trong hôn nhân. Mà ở đây tay bạn lại khá là nhiều những cái đường hôn nhân mờ. Đây. Đây. Bạn ấy rất là nhiều những cái đường hôn nhân nó mờ mờ ngay đây này. Đó. Có 2 đường hôn nhân đậm nhất này. Đó, ngoài ra thể hiện là mà cũng đang vấn đề này như mình nói lúc nãy đó, cũng thể hiện cái sự đào hoa của bạn ấy, bạn được nhiều người mến mộ á. Đó. Thể hiện được cái sức hấp dẫn của bạn đối với cái người khác giới á. Một đường hôn nhân dưới 23 tuổi và 2 đường từ 25 đến 27. Tuy nhiên đường hôn nhân giữa 25 tuổi thì đẹp nhất, còn đường thứ 3 thì không được tốt do có các đường cắt ngang, thể hiện cái sự cản trở và cái sức khỏe của người bạn đời nó không có được tốt nha. Đây. Đấy. Thì dù kết hôn ở mốc thời gian nào thì bạn cũng phải cố gắng dung hòa và kiềm bớt cái tính khí của mình lại, cố gắng vượt qua được những cái mốc sóng gió ở trong hôn nhân thì mình mới giữ được cái sự hôn nhân trọn vẹn ha. Các mốc sóng gió ở trong hôn nhân thì mình có nói lúc nãy rồi. Đó. Khi nào mà cái đường hôn nhân của bạn rẽ nhánh hoặc là cái đường tâm đạo của bạn đứt lìa thì lúc đó mình mới sợ ha. Còn ví dụ như có những cái sóng gió ở trong hôn nhân là rất là bình thường, chỉ cần bản thân của mình cố gắng thôi thì chúng ta đều sẽ cố gắng vượt qua được hết nha. Đó. Chứ không phải là cứ có sóng gió trong hôn nhân thì sẽ dẫn đến đổ vỡ, tùy vào cái cách hành xử và suy xét của mỗi người thôi. Đó. Thì về cái sức khỏe và cũng như cái gia đạo của bạn thì ở đây bạn có cái đường sinh đạo nhiều, rất là nhiều những cái vân tạp đây này. Các bạn có thể thấy này, đường sinh đạo thì ngay cái giai đoạn đầu thì nó như cái hình dây xích, nó khá là nhiều những cái đường vân tạp cắt qua này, ngay đây nó còn bị đứt nữa này. Đó, thì đoạn đầu đậm, đoạn sau mảnh, mờ, chủ cái sức khỏe và cái thể chất của bạn nó không được tốt. Đường sinh đạo mà kết thúc ngay tại gò địa thì các bạn cũng biết rồi ha. Đây. Đó, gò địa lại đóng hình đảo và hình thoi thì thể hiện dễ mắc các bệnh liên quan đến phụ nữ cũng như là bệnh trĩ đây. Đấy.
Chưa kể là bạn này có những cái đường khổ lụy á, về già có những dễ có những cái bệnh tật về tuổi già ở trong cơ thể, làm hao tiền tốn của. Đây, nguyên cái đảo rất là to nó đóng này. Đó, mình vẽ thì nó không được đẹp thì các bạn cố gắng xem nhé. Đó. Ngoài ra cái gò mộc tinh thì đóng cái vân hình ô vuông thì như các bạn cũng có biết rồi. Gò địa đóng thêm các vân hình tam giác thì thể hiện cái dấu hiệu chức năng gan và thận thải độc kém ha. Cái này mình có nói rất là nhiều lần trong những các video của mình rồi. Tay bên trái đóng vân hình bình hành thì trên đường sinh đạo thể hiện có thêm những các chứng bệnh liên quan đến dạ dày đây ha. Đó. Ngay đây đóng vân quả trám nữa này. Vấn đề về bệnh huyết áp này. Đó, ở đây bạn đóng ngay đây này, khá là to luôn. Có thêm vấn đề về đường ruột ạ. Trên gò thổ tinh này ha thì có các vân chạy sọc xuống. Đây. Đó. Cái này mình cũng nói nhiều lần rồi, các gò này. Rồi ở đây nữa này. Đường chí đạo này, đóng hình đảo nữa này. Đó, ngay cái đoạn này này. Đây là các đường vân mà nó khá là đậm. Đó, đường vân lớn khá là đậm. Ngay ở bên mé tay đây này, đây ha, cũng các đường vân nó chạy rất là nhiều. Đó. Đóng cái hình đảo ngay đây nữa, đấy. Đây, ngay đốt của ngón cái này, đóng các hình thoi nối nhau liên tiếp này. Đấy. Thì đây là các dấu hiệu của những cái mà bệnh liên quan đến như là thiếu máu lên não này, tắc nghẽn mạch máu não này, dễ mệt mỏi, chóng mặt, cao huyết áp, chứng phong, rồi là dấu hiệu về hệ hô hấp kém, các triệu chứng đau nhức xương khớp từ eo, hông, đầu gối trở xuống. Ha, đó, bạn khá là nhiều những cái dấu hiệu mà tiềm ẩn ở trong cơ thể đó. Thì bạn sẽ gặp những cái nạn và trở ngại vào các năm thì dưới 14 tuổi thì bạn thường xuyên bị bệnh, khả năng là chủ về vấn đề hô hấp ha. Đây. Đây, trước cái năm 14 tuổi này, bạn này bệnh và cái sức khỏe bạn này yếu khá là nhiều đấy. Thì về các nạn và những trở ngại thì tầm khoảng chừng 5 tuổi này, 6 tuổi này, 8 tuổi này, 11, 12, 14 là nạn nặng nhá. Đây này. Đấy. Giai đoạn 15, 17, 18, 21 thì sức khỏe của bạn đã suy yếu, tại vì ngay đây nó đóng hai cái đảo này. Đấy. Sức khỏe là có cái triệu chứng suy yếu. Đó, không ổn định. 24, 26, 27. 24, 26, 27 này. 24, 26, 27, 30 là nạn nặng nha. 32, 35, 40 thì gia đạo dễ có cái chuyện buồn này. Đó, 40 thì cũng có cái nạn nặng này. Như ở đây mình có nói 40 là có cái nạn nặng hoặc là có cái biến cố khá là lớn. Do đoạn này cái đường sinh đạo mờ hẳn và thay vào bằng cái một đường khác này. Đấy. Đây. Ngay đoạn này nhá. Điều này nó cũng trùng khớp với cái vấn đề về ở trên cái đường định mệnh này của bạn này. Nên mình khuyên bạn lại một lần nữa về cái vấn đề đi xa của bạn ấy. Hãy cân nhắc thật là kỹ. Còn mà đã xác định, nếu bạn đã xác định mà kỹ mà muốn đi rồi thì năng xin năng cầu nha.
Đang xin đang cầu gia tiên tiền tổ độ mệnh cho mình để cái đường đi nước bước của mình nó được ổn định. Đó, tại vì ở đây nó có những cái điểm trùng khớp với nhau á. 46, 47, 59 và 60 nữa. Đây. 46, 47, 59 và 60. Đây, đưa trong cái đoạn này này nha. Đường sinh đạo thì đóng hai cái tam giác thì chủ sẽ có cái sự đụng chạm là dao kéo ở trong cơ thể khoảng 2 lần nha. Tại mình vẽ mấy cái đường kia nó chen hết lên rồi, nhưng đây nó có tam giác nữa, 2 cái. Bạn cứ lưu ý nha, tam giác càng nhỏ thì cái sự đụng chạm cơ thể, dao kéo cơ thể nó càng lớn. Và cái tam giác càng lớn thì nó sẽ ngược lại, nó sẽ càng nhỏ nha. Mình cứ để ý ở trên tay mình á. Ngón giữa thẳng đây, để mình xét về cái gia đạo của bạn ấy đây. Này, ngón giữa của bạn ấy khá là thẳng này, thì thể hiện đôi khi bạn khá là vô tâm thờ ơ. Ngón trỏ nghiêng về ngón giữa đây. Đấy, chủ bạn sẽ nhận được rất là nhiều cái sự yêu thương và quan tâm từ bên gia đình ruột thịt. Ngón áp út cũng kề vào ngón giữa thì thể hiện cái người bạn đời của bạn rất yêu thương và quan tâm đến bạn. Hai người sẽ luôn sát cánh cùng nhau trong mọi hoàn cảnh. Đốt thứ ba, ngón áp út phình to đây. Đó, thì thể hiện chồng bạn sẽ có cái xu hướng làm chủ trong gia đình của bạn và bạn sẽ có cái số nhờ chồng. Ngón út không hướng về ngón giữa đây, nó không có hướng và nó có cái khe này á, thì chủ con cái nó sẽ khó là dạy bảo, nó hơi bướng, bạn cần phải uốn nắn nhẹ nhàng. Nhưng hậu vận thì khả năng sẽ không có nhờ con, và khả năng là sau này con sẽ có những cái khoảng cách giống như là về địa lý với mình nha, có thể là xa mình để lập nghiệp ở chỗ khác, hoặc lấy chồng xa, lấy vợ xa chẳng hạn. Đó, ở đây bạn chú ý thêm về vấn đề sông nước giùm mình nha. Đây nè. Đó, chú ý thêm về vấn đề sông nước này. Đấy, nó cắt thành hình dấu X này. Ngoài ra ở đây cuối cái đường sinh đạo á, đây nó có một cái tam giác ở cuối đường sinh đạo này. Thì cũng sẽ thể hiện là sẽ có cái sự tai nạn hoặc là cái thương tích xảy ra ở chân hoặc là tay, sẽ để lại cái dấu tích ở trên cơ thể nha. Đó, chú ý dùm mình những cái đó. Thì nhận xét chung về cái bàn tay của bạn á, thì bạn khá là thuận trong công việc cũng như là ở trong tài lộc. Tuy nhiên về cái mặt sức khỏe, một số cái nạn á, thì nó chưa có độ tốt. Và hiện á, gia tiên đang theo độ cho bản mệnh của bạn khá là nhiều. Như mình nói lúc nãy á, nên bạn cố gắng năng hương khói kêu cầu gia tiên, để về những cái vấn đề mình gặp những cái nạn đó, thì nó sẽ nhẹ bớt đi cho mình, bản thân mình nha. Đó, như mình có nói này, ở ngay cái biến cố tầm khoảng chừng 39-40 đấy. Đấy. Đó. Mình phải cố gắng thôi, còn mình đã quyết định đi rồi thì mình cứ hy vọng và chờ đợi kết quả thôi ha. Đó. Thì một lần nữa chúc bạn nhiều thành công và may mắn. Video đến đây là kết thúc. Xin hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin chào các bạn.